Cậu bé vì để nhặt của bóng ra, đuổi theo đến giữa đường lúc một chiếc xe buýt đang chạy tới. Bất Cẩm thấy vậy liền liều mình đẩy cậu bé ra. Bản thân cô thì bị văng ra xa. Khi mở mắt ra lần nữa, Bất Cẩm sững sờ kinh hãi. Trời đất ơi, mình đang ở khu ổ chuột sao? Từ nhỏ đến lớn tôi chưa từng thấy nơi nào rách nát như thế này. Trong tầm mắt của Bất Cẩm quả thực là 4 bức tường trống trơn. Nghèo rất mồng tơi. Chưa kịp để cô tiếp tục cảm thán, một tiếng trẻ con khóc vang lên. Tiếng khóc yếu ớt, giống như tiếng mèo kêu. Nhìn theo tiếng động, chỉ thấy một em bé gầy gò nhỏ xíu, trông thật đáng thương. Con nhà ai đây? Sao lại ngủ cùng mình thế này? Đang lúc nghi hoặc, một giọng nói vang lên trong đầu Cố Cảnh. Hệ thống tị nạn liên kết thành công. Kích hoạt hệ thống. Bắt đầu truyền ký ức. Truyền ký ức hoàn tất. Hôm nay có bắt đầu điểm danh không? Bất Cẩm cảm thấy đầu óc đau nhức một hồi. Một đoạn ký ức như sóng cuộn tràn vào đầu cô, khiến cô đau đầu như búa bổ. Triều đại Đại Vũ, trong lịch sử mình từng học, hình như không có triều đại này. Triều đại Đại Vũ này xối quẩy thật đấy. Khắp nơi trên cả nước thiên tai nhân họa không ngừng. Biên cương còn bị ngoại bang xâm lược năm này qua năm khác. Sao mình lại xuyên không đến đây chứ? Dù sao cũng phải cho một thân phận tốt chút chứ. Nếu không có thân phận tốt thì cho một thời thái bình thịnh thế cũng được mà. Giờ thì hay rồi, cơ thể này không chỉ vừa mới sinh con, mà trong nhà còn nghèo rất mồng tơi. Chồng thì vì để được ăn no mà đi lính, để lại một đứa con mọn. Bên cạnh đến một người giúp đỡ cũng không có. Quan trọng hơn là còn phải đi tị nạn nữa. Mình đúng là vừa bắt đầu đã chọn phải chế độ địa ngục rồi. Ký chủ có bắt đầu điểm danh hôm nay không? Xin nữa thì quên mất người. May quá, may quá. Mình còn có hệ thống điểm danh bàn tay vàng nữa. Điểm danh, điểm danh. Điểm danh thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được 2 cân tiểu mễ nhé. Tiểu mễ sao? Nấu chút cháo tiểu mễ uống cũng không tệ. Đứa nhỏ bên cạnh ít nhất là tạm thời không phải chịu đói rồi. Túi quà mùng 10 đã gửi. Có muốn mở túi quà mùng 10 ngay không? Còn có phúc lợi nữa đó. Mở đi. Đã mở túi quà mùng 10. Chúc mừng ký chủ nhận được một viên cường thân kiện thể, 1 lạng bạc, 2 chai nước khoáng, 1 cái bánh mì. Hệ thống, đồ ngươi nói đâu rồi? Sao tôi không thấy gì hết vậy? Điểm danh và túi quà, các vật phẩm nhận được đều được cất giữ trong không gian hệ thống. Kích thước không gian là 10 mét khối. Chỉ có thể cất giữ những thứ nhận được từ hệ thống. Ký chủ có thể dùng ý niệm để lấy ra bất cứ lúc nào. Những thứ được cất giữ trong không gian hệ thống không bị ảnh hưởng bởi quy luật thời gian. Bất kể thời gian cất giữ bên trong bao lâu, đều không có chuyện bị biến chất do thời gian trôi qua. Ngoài ra, ký chủ có thể hoàn thành các nhiệm vụ do hệ thống ban bố, nhận được tích điểm tương ứng dùng để mua không gian lưu trữ. Không gian lưu trữ có thể cất giữ bất kỳ vật phẩm nào. Sau khi không gian nâng lên cấp 2 có thể cất giữ vật sống. Sau khi nâng lên cấp 3, bản thể ký chủ có thể đi vào trong đó. Ký chủ không cần lo lắng việc bỏ lỡ điểm danh. Số lần bỏ lỡ có thể tích lũy cộng dồn. Vậy có nghĩa là nếu tôi không điểm danh liên tục 3 ngày, thì ngày thứ 4 có thể điểm danh liên tiếp 4 lần sao? Đúng vậy, ký chủ có thể hiểu như thế. Vậy có hạn chế gì không? Chẳng lẽ điểm danh bù cần phải hoàn thành nhiệm vụ gì sao? Điểm danh bù không cần hoàn thành nhiệm vụ gì cả. Nếu hệ thống ban bố nhiệm vụ nhánh, xin ký chủ hãy tích cực hoàn thành nhiệm vụ, phấn đấu để hệ thống sớm ngày nâng cấp. Sau khi hệ thống nâng cấp có thể tăng số lần điểm danh mỗi ngày. À, tốt vậy sao? Bất Cẩm vừa vặn nhẹ một cái, một chai nước khoáng liền xuất hiện trong tay. Cô vội vàng vặn nắp chai rồi uống vài ngụm, cảm thấy cổ họng không còn cảm giác nóng rát như lúc nãy nữa. Đến hệ thống, viên cường thân kiện thể này có tác dụng gì? Đến tác dụng của viên cường thân kiện thể chính là giúp cơ thể khỏe mạnh. Đến vậy có tác dụng phụ gì không? Đến sản phẩm của hệ thống, không có tác dụng phụ. Kiểm tra thấy cơ thể ký chủ hiện đang suy nhược, rất thích hợp để uống viên thuốc này. Cố Cảnh nhìn viên thuốc trong tay, không chút do dự mà nuốt xuống. Uống vào chưa đầy 10 mấy giây, đã cảm nhận được một luồng nhiệt từ dạ dày lan tỏa ra tứ chi. Cả cơ thể đều ấm áp dễ chịu. Sự khó chịu trên cơ thể vừa rồi dần dần bị luồng nhiệt này nuốt chửng. Cả người đều thấy thoải mái. Đến được rồi bé con, đừng có thút thít nữa. Mẹ đi nấu ít cháo loãng cho con đây. Bé con ăn no, thỏa mãn rồi ngủ thiếp đi. Bất Cẩm nghĩ đến 7-8 ngày sau phải đi tị nạn cùng thôn trưởng thì có chút lo lắng. Nếu cô đi cùng họ, không biết cơ thể có chịu đựng nổi không. Đang trong tháng ở cữ mà phải lặn lội đường xa, em là sẽ để lại mầm bệnh sau này. Nhưng nếu không đi cùng, cả làng đều đi hết, chỉ còn lại 2 mẹ con cô.
Những ngày tới biết sống sao đây? Thậm chí sự an toàn cũng không được bảo đảm. Một lượng bạc có được từ việc điểm danh hôm nay vẫn còn quá ít. Nếu không cũng có thể nghĩ cách mua một con lừa, mua một chiếc xe kéo. Ít nhất cũng để tôi hết tháng ở cữ rồi mới phải đi bộ. Nhưng nếu thực sự có lừa, có xe kéo, chưa biết chừng lại trở thành mục tiêu của đám thổ phỉ cướp bóc. Thật là đau đầu quá đi. Nghĩ ngợi một hồi, Cố Cảnh mơ màng rồi chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau vừa mở mắt, cô đã bắt đầu gọi hệ thống. Vừa xin không thành một người phụ nữ có chồng vừa bỏ trốn, lại còn được tặng thêm một đứa trẻ đang bù mớm. Còn chưa kịp để cô thích nghi xem một thiếu nữ chưa chồng phải chăm con thế nào, thì cuộc tản cư đã bắt đầu. May mà cô đã có hệ thống, Bất Cầm có thể điểm danh hàng ngày để nhận vật phẩm, còn mở khóa cả hệ thống không gian nữa. Hệ thống, bây giờ tôi có thể điểm danh được chưa? Ký chủ, hệ thống chạy nạn đã trực tuyến. Xin hỏi có bắt đầu điểm danh hôm nay không? Điểm danh. Điểm danh thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được 2 cân bột mì. Tốt quá, lại là bột mì. Lát nữa mình sẽ đem chỗ bột mì này nướng hết thành bánh khô, như vậy sẽ dễ bảo quản hơn. Lúc ăn chỉ cần nấu ít cháo là có thể ngâm bánh khô vào ăn rồi. Chỉ có 2 cân, hơi ít. Nếu như có thể nhiều thêm chút nữa thì tốt quá. Có thể nướng thành bánh khô, mang theo ăn trên đường đi tị nạn. Vừa dễ mang theo, lại không dễ bị hỏng. Hệ thống, nếu tôi nướng bột mì thành bánh khô thì con có thể thu vào không gian hệ thống được không? Những thứ có được từ việc điểm danh, thực phẩm hoặc thành phẩm được chế biến ra, có thể lưu trữ trong không gian hệ thống. Nhưng với điều kiện là những thứ này không được thêm các vật phẩm khác từ bên ngoài vào. Ví dụ như muốn thu thực phẩm đã chế biến vào không gian thì nguyên liệu chính, gia vị cũng như nước đều phải là vật phẩm có được từ điểm danh nhé. Đã hiểu. Cố Cảnh vừa quét dọn sơ qua căn nhà, bên ngoài vang lên tiếng mở cửa. Bất Cẩm đi ra sân, mới thấy là hàng xóm Triệu Đại Nương. Vợ Giang Đông à, tôi mang nước về cho cô rồi đây. Cô mau đi đổ vào chum nước nhà mình đi. Cảm ơn bà nhiều lắm. Đại Nương vào nhà ngồi đi, để cháu đi đổ nước trước đã. Những ngày qua làm phiền Triệu Đại Nương quá, cũng nhờ có bà giúp đỡ. Nếu không cháu thật sự chẳng biết phải sống sao nữa. Xem cô nói kia, khách sáo quá rồi đấy. Tục ngữ có câu bán anh em xa mua láng giềng gần. Ai bảo chúng ta là hàng xóm của nhau chứ. Cô bé này cũng là người có số khổ. Đúng lúc đang mang thai thì chồng lại đi lính mất rồi. Một mình dẫn theo một đứa trẻ còn đang bú sữa. Ngày tháng này nếu là thời Thái Bình thịnh thế thì còn đỡ. Nhưng bây giờ thế đạo vốn đã gian nan. Mẹ góa con cô thế này em là sau này sẽ còn khó khăn hơn. Cô mau đổ nước vào đi. Đóng cửa cho kỹ vào. Tôi cũng phải mau chóng về nhà thôi. Nghe nói dạo này trên trấn loạn lắm. Đâu đâu cũng là dân tị nạn. Ngày tháng này chẳng biết bao giờ mới kết thúc. Đại Nương, người tôi khỏe hơn nhiều rồi. Sau này để tôi tự đi lấy nước nhé. Khi nào bà đi lấy nước thì sang gọi tôi một tiếng. Tôi sẽ đi cùng bà. Được thôi, tuy mình có ký ức của nguyên chủ, nhưng dù sao cũng chưa tận mắt thấy những người trong làng. Đến lúc đó còn phải cùng mọi người đi chạy nạn nữa. Làm quen trước một chút cũng tốt. Tuy bây giờ đang ở cữ, nhưng cũng phải rèn luyện đi. Nếu không đến lúc đi cùng mọi người, chỉ sợ sẽ không theo kịp đoàn. Mình hiện đã uống cường thân kiện thể hoàn, nhưng về việc có theo kịp đoàn người hay không, vẫn chưa có chắc chắn lắm. Vợ Giang Đông à, cô hiện vẫn đang ở cữ mà. Tuy nói dân quê mình không cầu kỳ, phải ở cữ cho đủ 1 tháng, nhưng dù sao cũng nên nghỉ ngơi thêm vài ngày. Cô khác với người khác. Thân thể cô vốn dĩ, Đại Nương, tôi đã khỏe lại gần hết rồi. Hơn nữa tình hình hiện nay cũng không cho phép tôi tiếp tục nghỉ ngơi nữa. Cũng đúng. Vậy được, mai lúc đi gánh nước tôi sẽ qua gọi cô. Thôi tôi đi đây. Cô nhớ đóng cửa cho kỹ. Dạo này chẳng yên bình đâu. Cô ở nhà một mình phải hết sức cẩn thận. Cố Cảnh tiễn Triệu Đại Nương đi, rồi vào bếp bắt đầu nhào bột làm bánh áp chảo. Sau đó lại dùng chỗ nước khoáng còn lại nấu một ít cháo kê. Như vậy có thể cất vào không gian, để có thể lấy ra cho con ăn bất cứ lúc nào. Hệ thống, tôi muốn điểm danh. Hôm nay điểm danh thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được một đôi giày thể thao cổ điển có thể điều chỉnh nhiệt độ. Kích cỡ giày phù hợp với ký chủ lúc này. Có thể tự động điều chỉnh nhiệt độ theo nhiệt độ bên ngoài đó. Giày thể thao là giày thể thao đó. Sắp phải đi chạy nạn rồi. Đây đúng là một món đồ tốt. Bất Cẩm lập tức xỏ giày vào chân đi thử. Quả nhiên kích cỡ rất vừa vặn. Đi vào cũng rất thoải mái. Hoàn toàn không giống như giày thêu. Đi lâu sẽ có cảm giác bị cấn chân. May mà bề ngoài đôi giày này trông khá giống với kiểu dáng của giày thêu bình thường. Như vậy sẽ không gây sự chú ý của người khác.
Hơn nữa còn có thể điều chỉnh nhiệt độ theo bên ngoài. Chức năng này của thực quá chu đáo rồi. Mùa hè có thể đi như giày xăng đến đan, mùa đông có thể đi như giày bông. Hệ thống, tôi có thể đổi 2 lạng bạc thành 1.000 văn tiền không? Có thể, khấu trừ 10 văn tiền phí dịch vụ. Ký chủ có xác nhận đổi không? Xác nhận đổi. Đổi thành công. 990 văn tiền đã được lưu trữ trong không gian hệ thống. Mời ký chủ kiểm tra. Tuy rằng hệ thống đổi tiền sẽ thu một chút phí, nhưng so với việc tự mình đi lên chấn đổi thì thế này an toàn và nhanh chóng hơn nhiều. Sau khi ăn cơm trưa xong, Bất Cẩm dùng gối cõng em bé ra khỏi cửa, đi thẳng đến nhà thôn trưởng. Cô đã suy nghĩ kỹ rồi. Việc mua xe lừa không thực tế cho lắm, chưa nói đến chuyện không đủ tiền, kể cả có đủ. Cô là một người phụ nữ đơn thân còn mang theo con nhỏ, lại không có sức mạnh gì. Mua xe lừa rồi cũng không giữ được, chỉ bằng tìm thợ mộc đặt làm, lắp 4 cái bánh xe gỗ dưới một tấm ván. Như vậy có thể để hành lý lên trên đó rồi kéo đi. Vẫn tốt hơn là bắt cô phải cõng. Tuy nhiên nếu chỉ có mình cô có, khó tránh khỏi sẽ bị người khác dòm ngó. Chỉ bằng đi tìm thôn trưởng. Đến lúc đó để thôn trưởng vận động mọi người cùng làm. Nếu nhà nhà đều có một chiếc xe kéo như vậy, cô cũng sẽ không bị quá nổi bật. Ít nhất là không bị người trong thôn đố kỵ và dòm ngó. Ai đó à? Thì mời mở cửa với. Là tôi, vợ Giang Đông đây ạ. Tôi tìm thôn trưởng có chút việc. Đến đây, đến đây. Thôn trưởng, hôm nay tôi đi gánh nước. Thấy nước trong làng ngày càng ít đi rồi. Cứ thế này mãi, em là chúng ta cũng chẳng cầm cự được bao lâu nữa đâu. Cô nhìn nhận cũng thấu đáo đấy. Chứ còn gì nữa. Mọi người trong tộc đã bàn bạc mấy ngày nay rồi. Đến giờ vẫn chưa bàn ra kết quả gì cả. Nhưng tôi thấy việc đi lánh nạn chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Thôn trưởng, việc này cần phải chuẩn bị sớm. Nếu như phải rời đi, trong làng chúng ta có nhà chỉ còn lại người già và trẻ nhỏ. Căn bản là không gánh vác nổi hành lý. Tôi có một ý tưởng này. Ông nghe thử xem có được không? Vợ Giang Đông à, cô có ý kiến gì sao? Nếu là ý hay, cả làng này sẽ nhớ ơn cô đấy. Bất Cẩm đem ý tưởng về chiếc xe kéo, mô tả chi tiết lại một lượt như thế này. Nhà nào có điều kiện thì có thể đóng thành hình cái thùng. Xung quanh có thêm vách ngăn, như vậy đồ đạc bên trong sẽ không dễ bị rơi ra. Nhà nào khó khăn hơn thì cứ dùng một tấm ván gỗ rồi lắp thêm 4 cái bánh xe. Như vậy thì ngay cả người già, người yếu cũng có thể kéo hành lý mà đi được. Nếu không thì chỉ dựa vào sức người cõng, em là ngay cả chăn màn cũng chẳng mang theo nổi. Những người già và trẻ nhỏ không đi bộ được cũng có thể ngồi lên đó một chút. Người trẻ các cô đúng là đầu óc nhanh nhạy thật. Ý tưởng này hay quá. Để tôi đi gọi gấp các vị tộc lão trong làng đến họp. Vợ Giang Đông à, cái ý này của cô thật sự rất tốt. Chẳng phải đã bảo là đầu óc người trẻ các cô rất nhanh nhạy sao? Chọn ngày không bằng gặp ngày. Cứ để thôn trưởng đi bàn bạc với họ. Tôi thấy việc này khả thi đấy. Hay là hai chúng ta đi đặt đóng cái xe kéo mà cô nói trước đi. Đặt sớm thì làm xong sớm. Chúng ta cũng nên chuẩn bị sớm thì tốt hơn. Vậy chúng ta đi ngay thôi. Hai người đến nhà ông thợ mộc, vừa khoa tay múa chân vừa giải thích mục đích đến. Bất Cẩm không chỉ đặt 2 chiếc, một chiếc cho nhà mình dùng, một chiếc tặng cho nhà Triệu đại nương, để bày tỏ lòng cảm ơn sự chăm sóc của bà đối với nhà mình suốt thời gian qua. Nhà Triệu đại nương cũng chỉ còn lại Triệu đại nương và đứa cháu trai 5 tuổi của bà. Giúp được chút nào thì chắc chắn phải giúp thôi. Cố Cảnh đưa tiền đặt cọc xong thì rời đi trước, đi đến nhà Triệu đại nương. Đại nương, bà mở cửa với. Cháu là vợ Giang Đông đây ạ. Nghe thấy giọng nói quen thuộc, Triệu đại nương mới ra mở cửa. Cố Cảnh kể sơ qua về chuyện đặt xe kéo một lượt. Ôi dao, thế sao mà được? Bà vào nhà lấy tiền đưa cho cháu ngay đây. Đại nương, bà nói vậy là khách sáo quá rồi. Sau khi chồng cháu đi lính, từ lúc mẹ chồng cháu mất đến khi cháu sinh con, rồi cả những ngày ở cữ này nữa, đều là một tay bà bận rộn ngược xuôi giúp đỡ chăm sóc cháu. Cháu phải trả ơn bà chứ. Nhưng bà cũng biết đấy, nhà cháu chẳng còn đồ gì giá trị nữa. Chẳng phải là nhân lúc đặt xe kéo này, cháu liền đặt luôn một chiếc cho bà, coi như là cháu cảm ơn sự chăm sóc của bà dành cho cháu suốt thời gian qua, là món quà đáp lễ chân tình. Vợ Giang Đông à, bà già này cảm ơn cháu. Cuộc sống nhà Triệu đại nương vốn đã thắt lưng buộc bụng. 260 văn tiền không phải bà không lấy ra được, nhưng lấy ra rồi thì cũng coi như vét sạch vốn liếng trong nhà. Nhưng tình hình hiện giờ bà cũng hiểu, em rằng việc chạy nạn là chuyện không thể tránh khỏi. Bà tự thấy mình đã già nhưng cháu trai còn nhỏ, cho nên nếu trong làng tổ chức chạy nạn, bà chắc chắn sẽ đi theo cùng. 2 ngày tiếp theo, Cố Cảnh điểm danh lần lượt nhận được 1 cân bột mì trắng, 1 chai nước khoáng. Đồ tuy không nhiều nhưng có còn hơn không. Có lẽ do 2 ngày nay được ăn uống tử tế, đứa bé cuối cùng cũng ra dáng một cục bột nhỏ bụ bẫm rồi. Cũng nên đặt cho con một cái tên rồi. Ta họ Cố, con chồng của nguyên chủ họ Giang. Để con theo họ ta em là ở thời cổ đại này không khả thi rồi. Ai của các tộc lão và thôn trưởng chắc chắn sẽ không qua được. Con cứ gọi là Giang Thần nhé. Đặt tên cho nhóc con xong, Bất Cẩm chuẩn bị đi đến nhà thôn trưởng một chuyến để đăng ký hộ tịch cho đứa bé.
Nếu không thì sắp phải đi lánh nạn rồi, ai biết sau này sẽ ra sao. Nghĩ thầm xe kéo chắc cũng sắp làm xong rồi. Cô bèn quyết định rủ Triệu đại nương cùng đi lấy xe kéo. Chào thím, tiểu trụ tử ngoan quá. Đây là thím cho tiểu trụ tử này. Bà nội, thím cho. Thím cho thì con cứ nhận lấy rồi cất vào túi đi. Đợi về nhà rồi hãy ăn. Đừng để người khác nhìn thấy kẻo họ lại mắng con. Thím cho thì con cứ cầm lấy đi. Vợ Giang Đông này, cuộc sống của con cũng chẳng dễ dàng gì. Sau này đừng có rộng rãi quá như vậy nữa. Đại nương đừng để tâm. Một miếng bánh không đáng là bao. Nếu không nhờ có đại nương giúp đỡ, chưa biết chúng tôi và đứa nhỏ đã một xác hai mạng rồi. Hai người vừa nói chuyện vừa đến nhà thôn trưởng. Cố Cảnh mỉm cười giải thích ý định đến đây. Thôn trưởng, đứa trẻ tên là Giang Thần. Thần trong thần thái hiên ngang. Đúng là không hổ danh con gái tú tài. Đặt cái tên nghe hay thật đấy. Cố Cảnh mỉm cười không nói gì. Cha của nguyên chủ đúng là tú tài thật. Nhưng khi nguyên chủ mới 8 tuổi thì ông đã mất rồi. Chưa đầy 2 năm sau khi cha cô mất, mẹ cô cũng qua đời luôn. Nguyên chủ là một tay bà nội nuôi nấng. Chuyện đăng ký hộ tịch phiền thôn trưởng báo cáo lên trên giúp. Chúng tôi còn phải đi xem xe kéo đã đóng xong chưa. Nếu xong rồi thì kéo về luôn. Vậy tôi cũng đi xem thử. Nếu xong rồi thì lấy về luôn cũng được. Các người đi xem đi. Tôi đã sắp xếp người phụ giúp ông thợ mộc rồi. Bây giờ một ngày ông ấy có thể làm được 3-4 cái. Đợi khi tất cả xe kéo đều làm xong, chúng ta sẽ chính thức xuất phát. Lần này chúng ta sẽ đi về hướng Nam. Nghe nói phương Nam không thiếu nước. Đó là vùng đất cá gạo chủ phú. Chỉ cần chăm chỉ một chút là có thể ăn no bụng. Được rồi, đại bộ đội đi đâu thì chúng ta đi đó. Thời gian trôi qua thật nhanh. Chẳng mấy chốc đã đến ngày phải khởi hành. Các gia đình trong làng, nhà nào nhà nấy đều đã có xe kéo. Nhưng trên đó đa số đều là chăn màn, quần áo thay giặt, nồi niêu xông chảo và nước nồi các thứ. Còn lương thực thì thực sự chẳng có bao nhiêu. Trong suốt những ngày qua, Bất Cẩm không chỉ điểm danh mỗi ngày, mà trong không gian còn tích trữ được một phần lương thực và nước. Có một ngày điểm danh cô còn nhận được 10 lượng bạc. Tuy nhiên, để thuận tiện cho việc Cố Cảnh không mang theo quá nhiều đồ đạc, chỉ điệu con trên lưng, kéo xe kéo hòa vào trong đoàn người, rầm rộ xuất phát. Sau khi đi ra đến quan đạo, người đi đường dần dần đông lên. Người tốt ơi, làm ơn làm phước đi. Đứa cháu nhỏ này của tôi đã một ngày chưa được miếng nào vào bụng rồi. Mọi người có nước, có lương khô, cho xin một ít lương thực đi mà. Bà già này cả đời sẽ ghi nhớ ơn đức của mọi người. Nhà tôi cũng đã đứt bữa rồi. Đang hận không thể nghiền nát hết cỏ khô ven đường mà nuốt vào bụng đây. Lấy đâu ra lương thực mà giúp bà chứ. Người tốt ơi, cầu xin mọi người làm ơn làm phước đi. Nếu không được ăn gì, đứa cháu nhỏ của tôi sẽ không sống nổi mất. Bà già này chết thì cũng chết rồi. Nhưng đứa trẻ này còn quá nhỏ. Lão Thái Thái van xin hết lần này đến lần khác, nhưng không một ai bước tới bố thí. Thật ra cũng không thể trách họ vô tâm. Thực sự là bản thân họ cũng lo bữa nay chẳng biết bữa mai. Lấy đâu ra tâm trí mà đi giúp đỡ người khác. Chẳng mấy chốc, Lão Thái Thái đã cầu xin đến trước mặt Cố Cảnh. Bà ta thấy nãy giờ không có ai bố thí, trong tuyệt vọng liền nảy sinh chút giận dữ. Nhìn đám người các người, kéo theo bao nhiêu là đồ đạc thế kia. Sao lại không nỡ bố thí cho chúng tôi một chút chứ? Tục ngữ có câu cứu một mạng người còn hơn xây tháp 7 tầng. Sao các người nỡ nhìn đứa cháu nhỏ của tôi bị đói đến chết chứ? Chết sao? Bất Cẩm khẽ nhíu mày, nghĩ đến tình trạng cơ thể hiện tại và đứa con trên lưng. Định lên tiếng nhưng cô vẫn nhịn lại. Nếu các người đã không cho thì ta tự lấy. Ta đã chừng này tuổi đầu rồi. Chẳng lẽ con bé này, con thực sự dám làm gì ta sao? Lão Thái Thái nghĩ thì hay lắm, nhưng bà ta quên mất đây là trên đường tị nạn, chứ không phải mảnh đất nhỏ trước cửa nhà bà ta, nơi mà bà ta có thể tùy ý giở trò ăn vạ. Cố Cảnh vừa thấy Lão Thái Thái này muốn tới cướp đồ của mình, liền lập tức giơ tay ngăn đối phương lại. Bà già này, sao lại không biết giữ tự trọng vậy? Người ta không cho mà còn dám ra tay cướp à? Cái con bé không biết kính lão đắc thọ này. Bà già này, bà hở chút là muốn cướp đồ của tôi, mà không nhìn xem tôi là ai. Thực sự tưởng mẹ góa con cô chúng tôi dễ bắt nạt sao? Lão Thái Thái sợ hãi lùi lại 2 bước, sắc mặt hơi tái đi, không dám tiếp tục lải nhải nữa. Những người tị nạn bên cạnh vốn dĩ cũng đang dục dịch, nhưng thấy Lão Thái Thái bị dọa cho lùi bước, họ cũng đành không cam lòng nhìn đoàn người dần dần đi xa, không còn ai muốn làm kẻ cầm đầu chịu trận nữa. Chuyến đi này tuy có chút hoảng hốt nhưng vẫn an toàn. Trời dần dần tối sầm lại. Thôn trưởng tìm một khu đất tương đối trống trải, liền gọi mọi người dừng lại nghỉ ngơi. Mọi người trông coi kỹ đồ đạc nhà mình, ban đêm đừng ngủ quá say.
tránh để kẻ gian thừa cơ trộm mất thứ gì. Trong thời buổi loạn lạc này, trên đường toàn là người đi lánh nạn. Nếu thực sự bị ai đó lấy mất món gì, thì không đòi lại được đâu. Tôi đề nghị mỗi nhà cử ra một người, sau đó chia thành 3 nhóm. Cứ thế luân phiên canh gác, vừa có thể đảm bảo an toàn cho mọi người, lại vừa có đủ thời gian ngủ để nghỉ ngơi, không làm ảnh hưởng đến việc lên đường ngày mai. Sau khi phương án này được đưa ra, lập tức nhận được sự đồng ý của dân làng. Bất Cẩm được sắp xếp vào nhóm thứ 2. Thời gian trực đêm là vào khoảng 12 giờ đến 3 giờ sáng. Bất Cẩm vừa trải chỗ nằm xong, định nghỉ ngơi một lát, đột nhiên nghe thấy tiếng của hệ thống. Kích hoạt nhiệm vụ phụ. Vượt qua đêm đầu tiên an toàn. Kích hoạt nhiệm vụ phụ. Vượt qua đêm đầu tiên an toàn. Hoàn thành nhiệm vụ sẽ nhận được 10 điểm tích lũy. Điểm tích lũy có thể dùng để mua không gian lưu trữ. Hệ thống, mua không gian lưu trữ cần bao nhiêu điểm tích lũy? Không gian lưu trữ rộng bao nhiêu? Hệ thống, trong không gian lưu trữ có thể chứa vật sống không? Ví dụ như đứa con trên lưng tôi, lúc gặp nguy hiểm có thể đưa vào không gian lưu trữ không? Với cả tôi có thể vào được không? Kích hoạt không gian lưu trữ cần 10 điểm tích lũy. Không gian lưu trữ cấp 1 là 3 mét khối. Chỉ có thể lưu trữ những vật thể không có sự sống. Nâng cấp không gian lưu trữ cấp 2 cần 50 điểm tích lũy. Diện tích là 5 mét khối. Có thể lưu trữ vật sống, không bao gồm con người. Nâng cấp từ cấp 2 lên cấp 3 cần 100 điểm tích lũy. Diện tích là 10 mét khối. Cho phép ký chủ tạm thời đi vào. Mỗi lần vào có thời hạn 1 giờ. Thời gian hồi chiêu là 12 giờ. Nâng cấp không gian lưu trữ cấp 4 cần 200 điểm tích lũy. Diện tích là 20 mét khối. Ký chủ có thể mang theo các thực thể sống khác vào, bao gồm cả con người. Thời gian vào và hồi chiêu giống với không gian lưu trữ cấp 3. Nâng cấp không gian lưu trữ cấp 5 cần 300 điểm tích lũy. Diện tích là 30 mét khối. Ngoài các chức năng của không gian lưu trữ cấp 4, thực vật có thể sinh trưởng bên trong. Tốc độ sinh trưởng gấp 2 lần bên ngoài. Nâng cấp không gian lưu trữ cấp 6 cần 400 điểm tích lũy. Diện tích là 40 mét khối.